Chào mừng các bạn đã quay lại với channel Sức khỏe và sắc đẹp của Nhi. Cảm ơn các bạn đã dành một chút thời gian ghé thăm kênh. Chúc các bạn sức khỏe và hạnh phúc. Các bạn thân mến, trong cái video ngày hôm nay thì Nhi sẽ chia sẻ một cái cách trị ho rất là đơn giản và hiệu quả tại nhà. Chỉ cần 5 phút là chúng ta có thể làm được cái cách này, và nó trị ho rất là hay và vô cùng dễ, rất là hay nhưng mà vô cùng dễ làm. Thì đầu tiên chúng ta chuẩn bị với nguyên liệu hôm nay Nhi chuẩn bị là một củ gừng nè. Thì gừng bà con chúng ta mua gừng Việt Nam nha. Chúng ta chọn một miếng gừng, có thể là một miếng nhỏ miếng to tùy theo mình, có thể mình làm mà sử dụng dần, hoặc là mình làm ít thôi rồi mình sử dụng hết rồi mình làm tiếp, thì tùy theo bà con muốn làm nhiều cũng được, ít cũng được ha. Thì Nhi sẽ làm một miếng gừng thôi ha, để chia sẻ với bà con chúng ta. Đây, Nhi sẽ sử dụng một miếng gừng này, và chúng ta chỉ rửa sạch thôi chứ chúng ta không có bóc vỏ hay làm gì nữa nha. Nhi khui một lỗ chính giữa ha, chúng ta vui đó, chúng ta khoan vậy nè, cho nó một lỗ chính giữa đó. Rồi bà con thấy một lỗ chưa? Sau đó bà con chúng ta chuẩn bị một chút xíu muối ăn á, muối của mình á. Bà con chúng ta múc một chút xíu muối và bỏ vô cái lỗ này ha. Cái lỗ mình đã khui sẵn rồi đó, ít thôi, không cần nhiều đâu. Một miếng gừng như thế này thì chúng ta bỏ ít thôi đó. Rồi bà con cứ xong sau khi bà con chúng ta bỏ cái này xong xuôi vô đây rồi thì bà con với Nhi mời bà con cùng với Nhi tới hành. Sau khi bà con chúng ta bỏ muối và gừng vào vô đây rồi thì mời bà con chúng ta cùng tới bếp và thực hành cái cách này với Nhi nha. Bà con ơi, sau khi Nhi tới bếp thì chúng ta bật lửa lên ha, và Nhi sẽ bỏ cái củ gừng này lên đây và chúng ta nướng. Nếu mà chúng ta có bếp than mà chúng ta nấu cơm ở quê hay nấu bằng bếp củi thì chúng ta bỏ vô bếp là được ha. Còn đây không có thì chúng ta sẽ nướng vào ga đó, chúng ta sẽ... đó, bà con chúng ta nướng nhanh lắm. Cái cách này làm rất là đơn giản nhưng mà trị ho rất là hay. Đối với những bà con chúng ta mà ho gió, ho cho thời tiết ở miền Bắc bây giờ thì bây giờ đến mùa đông lạnh rồi đó, thì chúng ta nên nếu mà bị ho thì chúng ta nên có một củ gừng trong nhà để chúng ta trị ho nha. Rất là hay và hiệu quả lắm. Nhi thì thường hay làm mứt gừng cho mẹ của Nhi để cho mẹ Nhi ngậm, nhưng mà thường là gần Tết là Nhi thường làm, Nhi gửi về, có người về quê là Nhi gửi. Đó, chúng ta nướng ha, mở lửa vừa vừa thôi chứ không cần to đâu. Đó, tại sao Nhi hồi nãy Nhi không kêu bà con chúng ta luộc là cạo cái vỏ ra mà chúng ta để nguyên vỏ, là vì chúng ta để như vậy chúng ta nướng rồi lát thì chúng ta mới cạo vỏ ra sao ha. Đó. Rồi bây giờ thì gừng của chúng ta đã chín rồi nè, chúng ta nướng cho nó chín là được. Đó, bà con thấy Nhi nướng không? Có bếp ga thì cái bếp củi thì nó tiện hơn, nhưng mà không có thì chúng ta sử dụng ga không sao. Rồi sau khi gừng trứng chín rồi chúng ta nướng mà nó cảm thấy có mùi thơm rồi thì được rồi nha bà con. Đó, sau khi gừng của chúng ta có mùi thơm rồi chúng ta được rồi. Rất là thơm. Rồi Nhi sẽ tắt lửa nha, và chúng ta đưa ra ngoài này, chúng ta tiếp tục Nhi sẽ chia sẻ công thức cái cách để chúng ta trị bệnh ho. Rồi bà con ơi, sau khi Nhi đã nướng được một miếng gừng như thế này rồi thì chúng ta tiến hành cạo cái vỏ của chúng ta ra nha, nó đã chín rồi đó. Nó gừng nó nướng chín rồi rất là thơm và nó mềm lắm. Đó, bà con chúng ta cạo những cái cháy chúng ta bỏ đi cái vỏ. Đó, hồi nãy mà chúng ta cạo vỏ rồi thì nó sẽ cháy vào thịt, cho nên chúng ta không cạo vỏ, chúng ta để nguyên, chúng ta nướng rồi lát chúng ta cạo sau.
Rồi sau khi Nhi cạo xong rồi thì chúng ta sẽ tiến hành là thái mỏng ra nha. Ta thái mỏng ra, càng mỏng càng tốt nha, đừng có họ thấy không, nó chín ở bên trong luôn rồi nè. Nhi sẽ ngậm miếng à, Nhi thích ngậm gừng lắm. Lấy cái chén chúng ta thái ra mỏng ra, hơi cay nha bà con. Đó, gừng nướng này rất là thơm. Đó, nó có một chút xíu muối nữa đó, nó vừa mặn cái cay rất là thơm. Nếu bà con chúng ta mà ho nặng thì chúng ta nên làm nhiều nhiều nha, để chúng ta để dành dùng dần, không cần phải nướng nữa. Ta cắt là thái mỏng ra rồi chúng ta cắt để trong cái chén á. Chúng ta lấy cái miếng bao ni lông chúng ta trùm lại, rồi mỗi lần chúng ta ấy thì chúng ta lấy một miếng ngậm cho nó tiện ha. Rồi thì bà con chúng ta tiến hành sau khi Nhi đặt nướng được một miếng gừng như thế này rồi thì chúng ta tiến hành thái mỏng ra và chúng ta để vào cái chén, và chúng ta lấy cái miếng bao ni lông chúng ta bịt nó lại và để ở ngoài bàn, chúng không cần tích tủ lạnh ha, không cần để tủ lạnh. Và chúng ta ngậm, chúng ta ho nhiều quá chúng ta cứ ngậm ban ngày, cả ngày vậy đó, cứ hết. Chúng ta ngậm mà cảm thấy cái nào nó hết cay thì chúng ta nhây và chúng ta nuốt nó đi rồi chúng ta tiếp tục ngậm. Gừng thì rất là thích hợp với mùa đông ở ngoài Bắc đó, chúng ta nên có một củ gừng, để mua một ít gừng để trong nhà để chúng ta dùng để trị bệnh ho ha. Có rất là nhiều cách và Nhi sẽ chia sẻ sau. Thì trong hôm nay thì Nhi chia sẻ cái cách này ai cũng có thể làm và rất là dễ làm, cho nên bà con chúng ta mà ho nặng quá thì nên làm để sẵn đây đầu giường của mình á. Thì mỗi tối trước khi đi ngủ chúng ta cũng ngậm một miếng là nó hết ho thôi. Và Nhi cũng lưu ý là bà con chúng ta ho thì chúng ta nên lấy khăn chúng ta trùm cái cổ chúng ta lại ha. Tại vì mùa đông rất là lạnh và ho cái chỗ này là nếu mà chúng ta để lạnh nó hay bị ho. Cái kinh nghiệm của Nhi là mỗi lần mà ho là Nhi sẽ đi ngủ là Nhi sẽ mặc quần áo dài, mang tất vô và lấy cái khăn trùm cái cổ lại là nó sẽ không ho. Ho thì rất là khó ngủ và mệt mỏi, có thể ho nhiều thì đau tức ngực á, cho nên là chúng ta nên nếu mới bị ho thì chúng ta nên tìm cách chữa trị đi nha. Đừng có để ho giống như mẹ của Nhi á, để ho nặng quá rồi là trị không chưa hết dứt hẳn cái ngưng lại, cái bắt đầu nó quay trở lại là bây giờ bị mãn tính là không chịu được luôn. Cho nên là Nhi cũng thường kiếm những cái biện pháp thiên nhiên đó, Nhi làm, Nhi gọi điện về để chia sẻ cho mẹ Nhi làm. Và cái cách này cũng vô cùng hiệu quả, không có thua kém gì cái cách mà Nhi chia sẻ là củ cải trắng ngâm với mật ong á. Thì những cái cách này rất là dễ làm mà hiệu quả lắm. Thì một chút chia sẻ với bà con chúng ta trong một cái bài thuốc nam trị bệnh ho với nguyên liệu thiên nhiên, đó chính là gừng và ít muối hột và ít muối. Thì nếu như bà con cảm thấy cái video của Nhi hay và hữu ích thì hãy share để mọi người cùng biết được cách này ha. Và Nhi cũng gửi lời cảm ơn tất cả mọi người chúng ta đã quan tâm và ủng hộ Nhi. Thì Nhi chúc cho tất cả mọi người chúng ta sức khỏe, hạnh phúc và đặc biệt là thành công trong cái việc trị bệnh của mình ha. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại, bye bye.